Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái công thức làm bánh bò nè. Bánh bò rễ tre, trong veo luôn, béo thơm nước cốt dừa. Mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh bò ngon cho cả nhà thưởng thức luôn nha. Đầu tiên thì mình làm cái phần men cái. Mình có ở đây là 1 muỗng cà phê dung, men khô, loại men làm bánh mì. Cùng với 50g bột gạo ha, mình dùng cái loại bột gạo lọc hoặc là cái bột gạo làm bánh bò dạng hạt nó sẽ ngon. Cho cái phần men vô. Do đây là men ngọt nên mình thêm muỗng canh đường nữa. Và 150ml nước lọc bình thường. Các bạn sẽ trộn đều lên cái ha. Mình trộn để cho phần men nó hòa tan. Rồi bây giờ mình sẽ cho trở lại cái hộp đi, để mình đậy nắp cho nó dễ đó. Các bạn thấy cái phần bột của mình nó sẽ hơi lỏng. Rồi bây giờ sẽ đậy kín. Các bạn sẽ để ở trong ngăn mát tủ lạnh qua 1 đêm để giúp cho men nó nở lạnh. Quay trở lại cái phần men ủ, mình đã để được 1 đêm trong ngăn mát tủ lạnh nè. Bây giờ các bạn thấy nó nổi đều lên trên mặt hết vậy nè. Mình dùng tiếp là 50g bột năng nha, là gần nửa chén đó. 350g bột gạo. Mình cũng dùng cái loại bột gạo lọc dạng hạt luôn ha. Và 200ml nước. Các bạn sẽ cho hết phần bột gạo vô. Bột năng mình cũng cho vô hết luôn nha. Nếu mà lường bằng chén mỗi một chén bột là 150g. Các bạn không có cần thì cứ việc mình lường chén cũng được nữa. Sau đó thì mình cho hết cái phần men cái vô. Cái nước men này các bạn làm không có cần dùng cơm rượu, nhưng mà cái bánh bò của mình ra nó thơm ngon giống y như cơm rượu vậy đó. Mình sẽ cho nước vô từ từ ha. Vừa cho thì các bạn vừa nhồi vậy nè. Cái bước nhồi bột này sẽ giúp tạo rễ tre cho bánh. Cứ nhồi từ từ cái mình cho thêm vô. 200ml thì mình sẽ cho vô hết luôn, nhưng mà mình chia nhỏ ra từng lần để cho đó. Các bạn nhồi cái động tác này trong vòng 10 phút ha, để cho bột nó có rễ tre. Để nhận dạng bột mà có rễ tre thì các bạn nhồi đến khi nào mà mình thấy trong bột nó xuất hiện những cái bong bóng nhỏ nhỏ đó, thì bột của mình nó mới đạt, mới đem đi ủ được. Mình nhồi 10 phút thì mình thấy những cái bong bóng nhỏ nó nổi ở trong bột vậy nè. Các bạn nhồi không cần canh giờ cũng được, nhưng mà mình thấy bong bóng nổi là được à. Rồi bây giờ sẽ đậy kín. Nhiệt độ hiện tại của mình ở đây là 32 độ. Nên là mình sẽ ủ 1,5 tiếng đồng hồ ha. Còn nếu mà trời mát hơn thì các bạn ngâm ở trong cái thau nước nóng cho nó nhanh nở, hoặc là đem phơi nắng. Ủ bột được nửa tiếng thì bây giờ mình cho 200g đường vào trong nồi, cùng với một chút muối và 400ml nước cốt dừa nha. Nước cốt này là loại nước cốt nhất cho nó đặc ngon. Khuấy đều lên cái rồi xong rồi các bạn hãy bắt lên trên bếp mình nấu. Không có cần phải nước cốt sôi đâu, mình chỉ cần nấu khuấy cho nó nóng để nó tan đường là được rồi, để giữ cái độ béo ngon. Vậy là được, thì mình sẽ tắt bếp luôn nha. Sẽ gót ra bên đây cho nó mau nguội nè. Nước cốt phải nguội mình mới cho vào bột được. Quay trở lại phao bột thì mình ủ 1,5 tiếng vậy đó. Bột nó sẽ nổi lên gấp 2 lần so với lúc ban đầu. Cái nước cốt này các bạn sờ vào mình thấy nó nguội, hoặc là nó chỉ ấm nhẹ nhẹ thôi. Bột của mình nó nở tốt là khi mà các bạn khuấy bột lên mình thấy có những cái bong bóng và xốp lắm. Bây giờ sẽ chia ra làm 2 lần, mình cho vô để mình trộn bột. Nóng quá cũng không được nữa, đó là nó chết men á. Khuấy đều cho nó hòa tan hết. Đây các bạn thấy bong bóng nó nổi nhiều lắm rồi nè. Cho hết vô luôn ha. Công thức này là ra cái bánh nó mềm, dai và nó không hề bị nhão bột. Khuấy đều rồi đậy kín. Mình sẽ ủ lần 2 khoảng 1 tiếng đồng hồ nữa đi cho nó nở kỹ. Sau khi mà ủ đạt rồi thì các bạn hãy chuẩn bị khuôn ha. Mình dùng cái khuôn nhôm nhỏ, quét sơn lớp dầu. Thì khuôn cũng như là dụng cụ làm bếp, các bạn vào phần mô tả video mình có để đường link để mua nha. Sẽ đem hấp nóng. Quay trở lại bột, mình ủ thêm 1 tiếng đồng hồ nữa, là tổng cộng 2 lần ủ là 2,5 tiếng đồng hồ. Thì bột của mình nó đã đạt vậy nè. Và nhiệt độ là trên 30 độ á. Nếu mà dưới thì các bạn ngâm ở trong thau nước. Mình sẽ chia ra để mình tạo màu cho nó đẹp mắt nè. Dùng màu thực phẩm, màu lá dứa.
kết hợp với màu lá cẩm và màu nghệ. Rồi bây giờ các bạn sẽ khuấy đều lên 3 loại màu ha. Và thêm một màu trắng nữa là mình được 4 loại bánh. Thêm cái bánh nướng nữa là 5 loại luôn. Nước trong nồi cũng sôi và cái khuôn nó cũng nóng rồi. Thì bây giờ các bạn sẽ múc bột mình cho vô. Nhớ là khuôn phải nóng thì bánh của mình nguội nó không có bị dính bánh. Mình sẽ chia ra trước ha, gần chút mình hấp tiếp lần lần á. Không cần phải gót cho nó đầy quá. Gần miệng là được rồi, chút nó nở lên nữa là nó vừa cái khuôn. Rồi bắt lên trên bếp. Bánh bò thì các bạn phải để nước sôi sẵn và mình hấp lửa cao trong vòng 8 phút. Đủ thời gian á, thì mình mở nắp nhẹ ra ha. Wow, bánh bò của mình nở ngon quá nè. Thơm phức luôn các bạn ơi, thơm cái mùi men cơm rượu á. Lấy bánh ra rồi mình sẽ cho bột vào khuôn mình hấp tiếp ha. Lần 2 thì mình sẽ hấp màu trắng cùng với cái màu hồng hồi nãy còn dư lại. Rồi cũng hấp 8 phút với lửa cao. Bây giờ mình nhớ cho cái phần bột còn lại vào trong chảo ha, để mình đi làm bánh bò nướng. Cái chảo thì các bạn làm cho nó nóng, mình quét sơn lớp dầu và để ở mức lửa thấp nha. Nướng chảo thì các bạn nhớ canh, mình để lửa thấp cho nó chín đều. Nhớ xoay cái chảo vòng vòng á. Bánh nướng này thì cũng nhỏ nên là mình nướng khoảng 20 phút là nó chín nè. Các bạn nhớ kiểm tra ha, mình thấy xung quanh cái viền bánh nó vàng vậy nè, là ở bên dưới nó vừa đó. Đừng có để lâu quá nó dễ bị khét bánh lắm. Úp lại nướng thêm một mặt nữa cho nó vàng. Quay qua bên đây á, thì cái bánh bò hấp mình cũng đã hấp xong hết rồi, mình lấy ra cho nó nguội. Khi bánh nó nguội á, thì nó tróc lóc rồi các bạn, nó không có bị dính khuôn đâu, tại vì ở trong bột đã có nước cốt dừa, cũng như là hồi nãy mình có quét dầu vào trong khuôn á. Đây, những cái lỗ khí này chính là rễ tre của bánh nè. Bánh cầm lên rất là xốp luôn, nhẹ tay chứ không có nặng. Nếu các bạn làm ra mà cái bánh nó bị nặng là do mình ủ bột chưa có đạt. Cũng như là coi lại cái lượng nước. Nếu mà nước nó dư nhão bột thì bánh nó cũng chai. Mới hấp xong ra nó nở phình, nhưng mà các bạn tắt bếp mình lấy ra khỏi nồi là tự động nó xẹp lại, là chính là bị dư nước nha. Bánh bò nướng mình cũng đã nướng chín vàng hai mặt rồi nè. Bánh ngon quá chừng luôn á. Nó nhẹ, nó xốp á. Mình làm ra được 4 màu bánh. Màu xanh nè, rễ tre đầy cái bánh luôn. Ở bên trên thì nó xốp, mềm, còn ở bên dưới là nó có rễ tre ha. Bánh bò mà các bạn hấp ra mà nó phải có một lớp xốp, một lớp rễ tre là bánh bò hấp thành công. Giống y như là cái bánh cơm rượu ngày xưa vậy đó. Bánh nó dai, nó trong và nó có cái độ mềm. Mình có pha thêm bột năng thì tạo thêm cái độ dai dai cho bánh. Bột gạo thì giúp cho bánh nó có độ xốp mềm. Phần bột còn lại mà làm không kịp hoặc là các bạn làm không hết thì đậy kín mình cho vào ngăn mát tủ lạnh, mình để được 1 ngày nha. Qua ngày hôm sau mình đem ra mình hấp hoặc là nướng ăn cũng ngon luôn á. Đây, cái bánh bò nướng này các bạn. Nếu mà thích ăn nướng thì các bạn nướng hết cũng được nữa. Bánh bò nướng cũng rất là nhiều rễ tre luôn nè. Tại mình nướng cái bánh nó hơi thấp nên là thấy rễ tre nó không có đầy nhiều. Còn các bạn nướng cái thành bánh nó cao hơn thì cái rễ tre rất là nhiều. Béo, ngọt, thơm, mềm, xốp. Món bánh bò xốp nè, bánh bò bông kiểu người Hoa. Bánh bò với nước cốt dừa, bông xốp, mềm, thơm, ngon mà không có cần dùng đến gạo xay truyền thống. Đầu tiên thì mình dùng ở đây 50g bột năng ha, là 5 muỗng canh. Bên đây là 100g bột mì đa dụng và 200g bột gạo. Nếu lường bằng chén thì mỗi một chén là 150g, thì mình dùng tổng cộng 3 loại. 180g đường cùng với 450ml nước cốt dừa nha. Nước cốt mà đặc béo thì bánh nó ngon. Tiếp theo là mình có 1 muỗng cà phê men khô, đây là men ngọt làm bánh mì, và thêm chút muối, kết hợp thêm 1 muỗng cà phê baking powder nữa. Rồi các bạn sẽ cho hết men vô thau. Hơn nửa chén đường cũng cho vô thau luôn. Rồi các bạn sẽ cho cái phần nước cốt dừa 450ml vô nha. Còn nếu mà không thích béo thì mình thay bằng sữa tươi không đường.
Trộn đều một cái để cho đường và men nó quyện với nhau. Nếu như mà men có hơi cũ á, thì các bạn đậy kín, mình chờ 5 đến 10 phút cho nó nở lên. Sau đó thì hãy cho bột lần lần vô. Còn nếu men mới á, thì cứ trộn rồi cho trực tiếp phần bột vô luôn nha. Bột mì đa dụng hoặc là bột mì cũng được, bột gạo. Rồi bột nở mình cũng cho vô luôn nè, chút muối. Sẽ trộn đều lên để cho tất cả các loại bột nó quyện với nhau. Đối với cái bánh bò xốp á, thì mình không có cần dùng tay để nhồi bột, chỉ cần trộn cho các nguyên liệu nó quyện. Thì phần bột của mình trộn xong á, nó sẽ hơi sệt sọt thì bánh nó mới xốp ngon. Còn nếu mà nó lỏng quá là bánh của mình nó dễ bị mềm lắm, nó không có độ dai. Bây giờ sẽ lọc nó qua cái gây để cho phần bột nó mịn hơn. Bánh này á, có nước cốt dừa cho nên á, là phần bột á, nhìn nó cũng bóng lắm. Nếu mà các bạn thay sữa tươi thì nhớ thêm vào muỗng canh dầu ăn ha. Lấy hết phần bột luôn, mình lọc cho nó sạch hết, tại vì ở trong đây nó có men đó. Đây bột của mình nó lọc xong hết thì nó sẽ có cái dạng sệt sệt vậy nè. Rồi sẽ đậy kín rồi cái mình ủ bột, đậy bằng cái màng bột cho nó kín hơi ha, thì bánh của mình nó thơm. Hoặc là các bạn đậy bằng cái nắp cũng được nữa. Mình sẽ đậy kín, nếu có nắng thì phơi nắng, thì chờ từ 1 cho đến 2 tiếng đồng hồ. Sau khi mà bột nó nở lên gấp đôi thì mình ủ cũng khoảng 2 tiếng đồng hồ á. Bột mà nó nở lên gấp đôi lúc ban đầu á là được à. Phần bột của mình nó sẽ xốp dữ lắm. Sẽ tháo nó ra, các bạn sẽ khuấy đều lên. Đây, bột nó xốp như vậy nè. Giống y như là bột mà mình làm bằng gạo xay ra vậy đó. Để một chút nữa nó còn nở lên nhiều hơn nữa đó. Các bạn khuấy đều để cho những cái bong bóng nhỏ nhỏ đó nó bể bớt, thì cái bánh mình hấp lên nó sẽ mịn. Rồi bây giờ để qua bên ha, mình chuẩn bị đến cái khuôn để hấp. Mình dùng khuôn nhôm 22 cm thì cái lượng bột này là nó vừa. Quét một lớp dầu mỏng xung quanh khuôn luôn để mình hấp nó không có bị dính. Khuấy đều trở lại thêm một lần nữa. Cái bột bánh bò các bạn càng để là nó càng nở, nó bò ra đó. Hấp khuôn cho nóng, nước cũng sôi. Rồi mình sẽ gót hết cái phần bột vô nha. Khuôn phải nóng thì bánh của mình nó nở đều và khi để nguội nó không có dính. Còn các bạn không hấp khuôn trước thì nó dễ bị chai bánh. Hấp bánh bò thì mình để lửa lớn và mình hấp trong vòng khoảng 20 phút với cái khuôn này là nó vừa. Hấp khoảng 5 đến 10 phút thì các bạn xả hơi nắp nhanh qua rồi cái mình đậy lại liền. Xả khoảng 2 lần trong khi hấp để bánh của mình nó không có bị đọng nước á. Bánh hấp xong thì tắt bếp luôn. 20 phút là khuôn của mình nó vừa chín ngon. Còn nếu các bạn hấp khuôn nhỏ hơn thì thời gian nó sẽ hơi nhiều hơn chút tại vì cái khuôn nhỏ thì cái bánh nó vung lên. Bánh của mình để cho nó nguội bớt thì mình lấy khỏi khuôn nó dễ dàng. Có nước cốt dừa nên là cái lớp bột rất là bóng mềm. Nhìn ngon hấp dẫn quá chừng luôn á. Bánh bò xốp một trong những món bánh dân gian ngon mà mình rất là mê luôn. Từ nhỏ là đã mê cái món bánh bò này rồi, nhưng mà hồi xưa thường là nhà nhà đều làm bằng cái gạo xay kiểu truyền thống. Nhưng mà với cái cách làm này không có cần gạo xay, ai cũng có thể làm bánh bò ngon ngay tại nhà. Bánh vẫn xốp mềm ngon giống như kiểu ngày xưa vậy đó. Bây giờ mình sẽ cắt ra cho các bạn xem cái độ bông xốp ở bên trong nha. Bánh bò xốp mà làm thành công là món bánh cầm lên nó xốp và nó mềm giống như là cái bông mút vậy đó, là bánh bò mới thành công. Còn bánh các bạn cầm lên nó nặng tay là bánh bị chai. Chai thì cũng có nhiều nguyên nhân, là do mình ủ bột chưa tới, là do bánh bị dư nước, là cũng là do cái phần men các bạn làm nó không có được nở thì bột nó bị chai. Đây, vẽ ra bên trong nè. Từ trên xuống dưới bánh xốp mềm, nhìn hấp dẫn quá chừng luôn á. Bánh mà nó xốp như vậy nè, cầm lên nó nhẹ thì mình ăn nó ngon. Nhưng mà công thức này là bánh của mình nó có độ dai, độ mềm và độ bông xốp, không hề bị khô quá đâu, ẩm mềm.
Còn các bạn làm á, nếu mà có ít nước quá là nó sẽ bị khô, mình ăn có cảm giác giống như nó hơi ngạn ngạn á. Còn công thức như vậy, cái lượng nước như vậy là nó vừa. Còn độ ngọt á, thì các bạn có thể điều chỉnh tùy ý thích không có ảnh hưởng gì đến chất lượng của bánh hết. Thì á, chỉ có 3 loại bột mà mình đã làm ra cái công thức bánh bò ngon kiểu truyền thống của người Hoa rồi đó. Nhanh gọn, không cần dùng đến cơm rượu, cũng không cần dùng men cơm rượu mà ủ nữa. Bánh thì trắng, mềm, không có bị ngã vàng nè. Thơm lắm các bạn ơi. Bánh bò mình cầm lên á, nó thơm cái mùi nước cốt dừa nè, thơm cái mùi men mình ủ nữa. Đặc biệt là béo nước cốt dừa thì ăn nó mới ngon. Mình cho cái bánh này là độ ngọt cũng đậm đà luôn nha. Nếu mà bạn nào thích ít ngọt á, thì mình dùng 150g đường là được. Bánh này ăn không hết thì cứ để yên vậy, qua ngày hôm sau mình ăn vẫn ngon luôn, không có bị cứng gì đâu. Mình kết hợp có thêm bột mì, tạo thêm cái độ bong xốp mà khi nguội nó không có cứng. Còn các bạn dùng hoàn toàn bột gạo không á thì nó xốp, nhưng mà để nguội nó sẽ hơi khô một chút nha. Đó, nhìn xung quanh cái thành bánh và cái chân bánh nó cũng ngon nữa. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh bò bong xốp kiểu truyền thống này. Và vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh, Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình nha. Mình có bán thêm sản phẩm liên kết thì các bạn bấm vào màn hình và xem sản phẩm ở góc trái màn hình video á, nó sẽ hiện ra sản phẩm hoặc là cái đường link ở phần mô tả video. Các bạn chọn mua ủng hộ mình với nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.